Ngày hôm nay mình là một ngày đẹp trời. Mình sẽ chỉ cho các bạn cách tôi mò các con vật, đồ vật, hoa quả cho đẹp nhất. Mình sẽ chọn những cái màu sáng và đẹp nhất để mình tô. Nếu các bạn xem video của mình mà thấy video của mình mà hay thì hãy cho mình một lượt like và một lượt đăng ký kênh để ủng hộ mình, để mình có nhiều động lực để ra video hơn nha. Bây giờ mình sẽ tiếp tục tô màu nha các bạn. Là quá khứ phải vui nào chưa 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 đi em đường dài tình yêu trong anh vẫn luôn thân có yên tâm rằng nơi anh ở tìm có nói đang xanh hơn cả đêm over the bean. Thế mà vẫn chưa chứ. Bây giờ mình tô màu xong nha các bạn. Hello, xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay mình là một ngày đẹp trời.
Mình sẽ chỉ cho các bạn cách tôi mò các con vật, đồ vật, hoa quả cho đẹp nhất. Mình sẽ chọn những cái màu sáng và đẹp nhất để mình tô. Nếu các bạn xem video của mình mà thấy video của mình mà hay thì hãy cho mình một lượt like và một lượt đăng ký kênh để ủng hộ mình, để mình có nhiều động lực để ra video hơn nhé. Bây giờ mình sẽ tiếp tục tô màu nhé các bạn. Cái đường đi qua bao nhiêu nỗi thăm trở, đôi lúc anh mềm mỏi. Em ơi hãy nhìn vào mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc. Anh nhé, hãy có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái luôn nhìn thấu yêu em. Làm vợ anh nhé, anh có luôn lời người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Và rồi mưa nắng luôn là người dẫn lối, người buồn hay khó đã có em ở đây sẽ chia. Chẳng cần bàn tay lo lắng hay bàn tâm điều gì, hay hứa trọn đời yêu anh nhé. Đây nó phải tụt A cái tù này, nó bắn nhẹ nó mình. Có thách bắn nữa. Bắn đi, bắn đi. A à. Em ơi lại gần anh đưa đi. Em ơi hãy nhìn vào mắt anh này, đôi gương lỡ thay phù. Chính anh chỉ là em. Một vòng tay ấm, trái luôn đến thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở cho anh sự bình yên. Ôi tôi xong rồi chết. Thôi xong đã buồn rời dân nôi, bụi buồn gian khó đang có anh ở đây sẽ chia. Nữa ờ. Mẹ thua lại thua tay. Anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái mình tâu yêu em. Ê ôi, ôi chết cái gì mẹ. Nàng anh sẽ luôn là người dẫn lối, bụi buồn gian khó ui em ở đây sẽ chia. Đủ hai ván rồi đấy. Đó là ngày vẫn tâm điều gì bây giờ hay nữa, đời yêu anh nhé. Tô màu xong nhé các bạn.